Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Trước tiên hãy comment bên dưới xem bạn đã từng bị cảnh sát giao thông tuyết còi hay chưa nhé. Chúng ta không thể phủ nhận vai trò của lực lượng chức năng trong việc đảm bảo được trật tự an toàn giao thông cho người dân. Thế nhưng bên cạnh đa số người dân chấp hành nghiêm túc các quy định của pháp luật khi tham gia giao thông, thì ngược lại cũng có một số ít người bị cảnh sát giao thông dừng xe kiểm tra thì tỏ thái độ bất hợp tác, chống đối cùng nhiều chiêu trò khác để mong vượt mặt với những người đang làm nhiệm vụ. Theo các bạn đã sẽ là những chiêu trò gì? Để có câu trả lời cho những thắc mắc của mình, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá camera vô tình quay lại 5 cách vượt mặt cảnh sát giao thông của quái xế Việt Nam nhé. 5. Công nghệ đổi biển số xe. Hình ảnh từ camera hành trình của một ô tô cho thấy chiếc Mercedes đang di chuyển trên đường thì bỗng dưng biển số xe bất ngờ tự động thay đổi từ trắng sang xanh trong sự ngỡ ngàng của người ngồi trên xe phía sau. Một diễn biến khác cũng có một chiếc Toyota Land Cruiser đổi biển thần kỳ từ biển trắng sang biển xanh khi đang chạy trên đường Phạm Văn Đồng, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Màn phù phép này của các tay lái có làm bạn nhớ đến anh chàng Jason Statham trong phim Người vận chuyển hay không? Nếu bạn nào đã xem phim này thì có thể thấy nó chẳng khác gì tình huống trong phim. Bởi mỗi lần sau một phi vụ, Jason lại nhấn nút đổi biển số một lần. Việc làm này có thể qua mặt cảnh sát hoặc nếu có va chạm giao thông, họ dễ dàng thoát thân. Vì ngành chức năng làm gì mà lần ra được bản số giả ấy là của ai? Còn nếu như bị camera phạt nguội thì cũng có thể thoát vì đã xa bản số giả. Và nếu bản số trúng chủ nhân xe nào thì chắc chủ nhân xe thật sẽ ôm nợ lãnh đủ. Giống vụ hai xe Mercedes trùng bản số, trong khi xe này bị phạm lỗi mà xe kia lại nhận được biên bản phạt từ trên trời rơi xuống, thật là oan ức thay. Và theo Nghị định 100/2019, Nghị định Chính phủ, với lỗi điều khiển xe gắn biển số không do cơ quan có thẩm quyền cấp, có thể sẽ bị phạt tiền từ 4 đến 6 triệu đồng hoặc 8 đến 12 triệu đồng tùy đối tượng. Để không vi phạm pháp luật thì mọi người nên tuân thủ các quy định khi tham gia giao thông nhé. 4. Thông chốt. Không những dân tổ lái mà rất nhiều người dân bình thường cũng đã từng ít nhất một lần nghe đến cụm từ thông chốt. Nhưng hành động này không dành cho thanh niên nghiêm túc đâu, mà đây thường là chiêu cuối của những thanh niên cứng khi muốn vượt mặt cảnh sát giao thông. Đó là khi có hiệu lệnh của cảnh sát giao thông yêu cầu dừng lại để kiểm tra, nhưng bạn lại không muốn dừng, thế là có những phi vụ thông chốt diễn ra. Thường thì bạn sẽ có khả năng thoát được nếu cảnh sát không truy đuổi, chứ cảnh sát mà nổ bồ câu rượt theo thì bạn ăn chắc bị bắt. Vậy nên bạn đừng bao giờ sử dụng cách này để mong qua mặt được lực lượng làm nhiệm vụ. Và cho dù bạn có nhiều chiêu trò gì đi chăng nữa thì bạn cũng sẽ khó mà lọt được mắt thần của ngành công an. Chưa kể, khi vi phạm điều này, theo Nghị định 100, bạn có thể bị phạt từ 3 đến 5 triệu đồng nếu lái xe ô tô. Còn đối với xe mô tô, xe gắn máy, kể cả xe máy điện thì bị phạt từ 600.000 đồng đến 1 triệu đồng. Chưa hết, nếu gây tai nạn cho cảnh sát, gây vấn đề nghiêm trọng, bạn sẽ phải đối diện với những án phạt hình sự nhé. Đã có không ít lần báo chí đã đưa tin về những trường hợp thông chốt gây tai nạn cho cảnh sát. Vậy nên chúng ta hãy là công dân tốt, chấp hành đúng các quy định của pháp luật. 3. Cố thủ. Đây cũng là một trong những chiêu trò của quái xế Việt Nam nhằm vượt mặt cảnh sát giao thông. Điển hình như mới vừa đây tại Quảng Trị, Công an huyện Cam Lộ đã lập biên bản xử lý một tài xế về hành vi không chấp hành việc đo nồng độ cồn. Chiếc xe bán tải của người này cũng đã được cưỡng chế đưa về trụ sở công an và bị tạm giữ để xử lý. Sự việc là anh tài xế này bị dừng xe và yêu cầu đo nồng độ cồn. Nhưng thay vì chấp hành thì tài xế xe bán tải đã khóa cửa và cố thủ gần 3 tiếng đồng hồ trong xe, cho đến khi lực lượng công an dùng biện pháp nghiệp vụ mở cửa xe từ bên ngoài và cẩu xe đưa về xử lý. Hay như trường hợp ở tỉnh Hải Dương, khi được yêu cầu dừng xe để kiểm tra, một tài xế đã cố thủ hơn 3 giờ và liên tục uống nước để tránh bị kiểm tra nồng độ cồn. Dù rằng biện pháp này sẽ giúp bạn không vi phạm về nồng độ cồn, nhưng bạn sẽ phải phạm vào lỗi là chống đối không hợp tác với người thi hành công vụ nhé. Đường nào thì bạn cũng sẽ phải ăn biên bản xử phạt mà thôi. Chính vì thế để không rơi vào tình huống dở khóc dở cười này thì tốt hết là đã lái xe thì không uống rượu bia nhé các bạn. 2. Dùng luật. Nếu bạn có am hiểu luật giao thông và bạn có thể cãi lý kiểu như mấy ông luật sư biện hộ vậy, thì khả năng rất cao bạn có thể thoát khỏi những tình huống bị cảnh sát giao thông tuốt còi do nhầm lẫn, hoặc có thể nhẹ tội hơn. Tựa như thanh niên này, dù là phạm phải lỗi vượt đèn vàng, nhưng thanh niên cứng này đã yêu cầu cảnh sát giao thông phải đưa ra hình ảnh chứng minh
là mình không chấp hành điều lệnh đèn tín hiệu giao thông. Thứ hai nữa là đồng chí cho tôi xem hình ảnh để chứng minh cái lỗi của tôi đã nhé. Xong rồi lúc ấy nói chuyện, lúc đấy nói chuyện với tôi. Cái kết là phần thắng đã nghiêng về phía thanh niên, bởi cảnh sát giao thông làm gì có hình ảnh để chứng minh kia chứ. Nhưng người đàn ông lái ô tô này cũng thế, với lý luận sắc sảo, không thua kém gì dân luật chính hiệu, đã làm cho lực lượng cảnh sát giao thông phải vất vả trong việc làm cả biên bản về lỗi chạy quá tốc độ quy định. Tuy nhiên cũng có vài trường hợp quái xế say rượu, cãi cùn như người đàn ông và anh thanh niên này. Nhưng dù cho mượn rượu làm càng thì họ cũng không thoát khỏi được hình phạt giam bằng lái và phạt hành chính với các lỗi vi phạm của mình. Thế nên mới nói biết thì thưa thốt, không biết thì cái biên bản nộp phạt cho xong. Và tốt hơn hết là nên nghiêm túc chấp hành các quy định về luật giao thông để không phải rơi vào các tình huống như những người trong đoạn clip này. Một, xuống xe đi bộ. Có thể nói đây là chiêu thức vượt mặt cảnh sát giao thông của những tài xế có IQ khá cao. Bởi theo quy định thì trường hợp này bạn hoàn toàn không vi phạm giao thông. Phải thừa nhận rằng dân mình cũng hiểu luật và lá luật ghê gớm các bạn nhỉ. Thời gian qua không biết lần báo chí đưa tin việc nhiều người mách nhau bí quyết xuống xe dắt bộ khi thấy cảnh sát giao thông ở phía trước để tránh bị xử phạt về lỗi vi phạm nồng độ cồn, đi ngược chiều, không đội mũ bảo hiểm, không có giấy phép lái xe, không có giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới. Tuy nhiên các bạn đừng tưởng bợ nhé, bởi cảnh sát giao thông vẫn được quyền kiểm tra giấy tờ của người xuống xe dắt bộ nếu trước đó họ có tham gia giao thông. Trường hợp bạn không có giấy phép lái xe, giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới thì vẫn bị xử phạt theo quy định. Ngoài ra, trường hợp trước đó bạn đi ngược chiều, không đội mũ bảo hiểm hoặc vi phạm các lỗi khác thì cảnh sát giao thông vẫn được quyền xử phạt nếu có hình ảnh camera ghi lại hoặc có người làm chứng v.v. Và lực lượng chức năng cũng hoàn toàn có quyền kiểm tra nồng độ cồn nếu trong người bạn có rượu bia. Thế nên hãy là người tham gia giao thông một cách có trách nhiệm với bản thân mình và người khác nhằm đảm bảo an toàn giao thông cũng như tránh rủi ro pháp lý. Hãy cho chúng tôi biết suy nghĩ của bạn về những hành động vượt mặt cảnh sát giao thông trong video hôm nay. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau trên kênh Thế giới hôm nay.